Chuyến phiêu lưu bắt đầu khi cô gái chuẩn bị đồ đạc lên đường cắm trại. Cả hai lướt đi êm ả trên mặt hồ tĩnh lặng để tìm nơi trú ẩn. Chú chó chăm chú quan sát xung quanh trong lúc cô nhịp nhàng vung dầm. Gió mạnh dần lên buộc họ phải cố gắng trèo nhanh hơn để tiến lên. Cuối cùng, họ cũng tìm thấy một hòn đảo nhỏ yên tĩnh để dừng chân. Cô cẩn thận khuân vác đống hành lý cồng kềnh từ chiếc ván trèo lên bờ. Vừa bước vào rừng, cô bất ngờ phát hiện dấu vết của một khu trại cũ. Nơi đây thậm chí còn có sẵn một nhà vệ sinh bằng gỗ được dựng thô sơ. Sau khi dựng lều, chú chó tranh thủ nằm nghỉ ngơi thoải mái dưới bóng râm. Gần đó là một chiếc bàn gỗ chắc chắn lý tưởng để làm bếp dã chiến. Từ trong rừng, cô có thể ngắm nhìn khung cảnh mặt hồ trong xanh tuyệt đẹp. Cô bắt đầu giăng bạt lều để chuẩn bị chỗ ngủ an toàn cho đêm nay. Nước suối được lọc sạch qua hệ thống treo trên cây để dùng nấu nướng. Bữa tối hôm nay sẽ là món hạt kushikashi mang phong cách ẩm thực độc đáo. Cô nhanh chóng đun sôi nước bằng chiếc bếp gashi dã chiến nhỏ gọn mang theo. Hạt kushikashi và hạt điều được cho vào nồi chờ nở bung ra thật hấp dẫn. Cô xắt nhỏ vài lát ớt chuông để tăng thêm màu sắc và hương vị cho món ăn. Một chút phô mai béo ngậy được rắc lên trên hoàn thành bữa tối đơn giản. Bữa ăn tuy gọn nhẹ nhưng lại mang đến hương vị vô cùng tuyệt vời. Ăn xong, cô cùng người bạn nhỏ ngồi bên hồ tận hưởng ánh hoàng hôn buông xuống. Đêm xuống, đồ ăn thừa phải được cất kỹ vào túi chống gấu chuyên dụng này. Cô thắt chặt miệng túi để đảm bảo không mùi thức ăn nào lọt ra ngoài. Dây treo được thắt thành nút thòng lọng chắc chắn để dễ dàng luồn móc khóa. Hai chiếc móc kim loại được gắn kỹ càng vào phần dây đã thắt vòng. Cô siết mạnh sợi dây để chiếc túi được niêm phong hoàn toàn tránh thú dữ. Mọi thứ xong xuôi, cô mời phác thảo lại khung cảnh hồ nước thanh bình về đêm. Vào trong lều, cô cẩn thận để sẵn bình xịt cấu bên cạnh phòng trường hợp xấu. Chú chó ngoan ngoãn cuộn tròn chìm vào giấc ngủ trên chiếc đệm êm ái. Cô nhẹ nhàng vỗ về người bạn bốn chân trước khi cả hai chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, cô gái thức dậy với tinh thần sảng khoái đón chào ngày mới. Cô vội vã bước ra ngoài để tận hưởng không khí trong lành của buổi sớm mai. Khung cảnh bình minh trên mặt hồ phẳng lặng hiện ra rực rỡ và đầy thơ mộng. Bữa sáng bắt đầu với việc chuẩn bị dụng cụ để pha một ly trà ấm. Nước được rót ra cốc, tỏa hương thơm dịu nhẹ giữa không gian rừng núi hoang sơ. Vừa nhâm nhi ly trà, cô vừa thong thả trò chuyện cùng chú chó trung thành. Con vật tinh nghịch chạy nhảy vòng quanh khu trại bắt đầu một ngày đầy năng lượng. Dù mang theo yến mạch, cô quyết định sẽ chỉ ăn nhẹ gì đó cho xong bữa. Sau đó, cô bắt đầu tháo dỡ lều trại để dọn dẹp và chuẩn bị rời đi. Tất cả đồ đạc lại được nhồi gọn gàng vào chiếc túi chống nước quen thuộc. Cô kiểm tra kỹ từng món hành lý đã được chằng buộc chắc chắn lên ván chèo. Sau khi dọn xong, cô cẩn thận đưa chú chó lên ván để bắt đầu quay về. Cả hai rẽ sóng rời đảo, lướt qua mặt nước trong vắt phản chiếu bóng cây. Chiếc ván chèo trôi ngang qua một thảm hoa súng xinh đẹp nổi lềnh bềnh trên hồ. Khi đi vào vùng cỏ lau rậm rạp, cô đành chật vật rẽ lối để tiến về phía trước. Nào ngờ, chú chó bỗng rũ mình tung tóe làm băng nước ướt đẫm chiếc ván. Dù rất tiếc nuối, cô nàng đành phải chia tay khu rừng hoang sơ tuyệt đẹp này. Trước lúc về, cô vẫn kịp bơi vài vòng dưới làn nước mát lạnh để thư giãn. Sau khi chào tạm biệt khán giả, cô dọn dẹp ván chèo rồi nhét toàn bộ vào cốp xe. Chuyến đi khép lại bằng một chiếc bánh cuộn ngon lành làm từ số đồ ăn còn thừa. Sander quyết định thử thách bản thân bằng chuyến sinh tồn độc lập giữa rừng rậm Emerson hoang dã. Hành trang mang theo cực kỳ thô sơ, anh phải nhờ chiếc xuồng máy đưa vào thật sâu trong rừng. Chỉ với dao dựa, bộ đánh lửa và vài mũi tên, anh chính thức bắt đầu 5 ngày thử thách. Rừng rậm chào đón anh bằng những con nhện độc to lớn, nhưng ưu tiên lúc này là tìm nước uống. Sau khi đi bộ một quãng xa, anh may mắn tìm thấy nguồn nước nhỏ để lấp đầy chiếc bình tông. Vừa có đủ nước dự trữ, anh lập tức khảo sát địa hình ven con sông đục ngầu để dựng trại. Một cơn mưa rừng bất chợt đổ xuống khi anh vừa vung dựa đốn những thân cây mọc quanh đó. Anh nhanh chóng chặt thêm các cành dài, gom chúng lại khu đất phẳng để chuẩn bị làm khung lều. Buộc chặt các thân gỗ nhỏ lại với nhau, anh cố gắng hoàn thiện phần mái che trước khi mưa to hơn. Dù ướt sũng dưới cơn mưa nhiệt đới tẻ nhạt, Sander vẫn giữ vững tinh thần lạc quan và nụ cười. Khung mái nhanh chóng được dựng lên, anh bắt đầu xếp từng lớp lá rừng khổng lồ lên phía trên. Lều đã che được những hạt mưa nặng hạt, anh tự hào khoe thành của đầu tay để yên tâm trú ngụ. Bụng đã đói cồn cào, anh chẻ đôi một cây non để lấy phần lõi trắng ngần bên trong nhai lót dạ. Nhưng để sống sót dài ngày, anh cần thu thập thêm nhiều tàu lá cọ cỡ lớn mang về căn cứ. Đi sâu hơn vào rừng rậm rạp, anh chú tâm quan sát tìm kiếm vật liệu tự nhiên tốt nhất có thể. Một cây cọ cao vút lọt vào tầm ngắm, anh liền vung dựa đốn ngã để lấy thân cây thẳng tắp. Những chiếc lá cọ được lập thêm lên mái, tạo thành một lớp chống thấm kiên cố hơn hẳn lúc đầu. Tận dụng luôn phần cành thừa của cọ, anh hi hục đóng cọc để làm chiếc sạp mù cách mặt đất. Môi thử lên chiếc giường vừa mới đóng xong, anh cảm thấy khá êm ái và hài lòng với thành quả. Việc quan trọng kế tiếp là phải nhóm lửa, anh đi nhặt nhạnh những đoạn dây leo và cành cây khô hiếm hoi. Chặt thêm thân cây non mang về dự trữ,
anh hiểu rằng có củi đốt cháy được mới giúp mình vượt qua đêm. Sander khéo léo dùng lưỡi dao cạo lớp vỏ ngoài để chắt mót thứ mùn cưa khô nhất là mồi bùi nhùi. Đang tìm kiếm nguyên liệu quanh quẩn, anh phát hiện một loại dây leo chứa đầy nước ngọt tự nhiên tuyệt vời. Tranh thủ uống dòng nước mót lành xong, anh đốn luôn khúc cây lớn để chuẩn bị sưởi ấm đêm lạnh giá. Trở lại khu trại trú ẩn, anh vội vã sắp xếp đồ đạc khi màn đêm buông xuống cùng dông bão ập tới. Mưa như chút nước giữa không gian đen kịt, anh phải đợi đèn pin ngồi thu mình vì mái lều bắt đầu rỉ. Chật vật tìm chỗ gia cố lại mái che, anh cố ngăn không cho dòng nước làm ướt sũng chỗ ngủ duy nhất. Giữa cái lạnh đang dần thấu xương, anh tuyệt vọng dùng đá lửa cố gắng nhen nhóm một đốm sáng nhỏ bé. Nhưng củi thu được quá ẩm ướt, anh đành gọt thêm lớp gỗ mới và kiên trì quẹt đá lửa liên tục. Quá kiệt sức vì bất lực, Sander ngả lưng xuống sạp, nằm co ro vượt qua đêm đầu tiên kinh hoàng tại Emerson. Sáng hôm sau, anh lấy miếng mồi bông mang theo để nhóm thành công một đốm lửa ấm áp xua tan sự buốt giá. Châm chút lửa nhen lên những cành khô, cuối cùng khu trại cũng bừng sáng ngọn lửa mang lại nhiều hy vọng. Sau một đêm trằn trọc mất ngủ co ro, anh uể oải vươn vai, cố gắng lấy lại tinh thần cho ngày thứ hai. Tú cạn nốt ngụm nước trong bình mang theo, anh cất bước ra mép sông để tính kế tìm thực phẩm lót dạ. Nhai nhấp nhét đoạn lõi cọ nhạt nhẽo, anh nhận ra mình thực sự cần protein thay vì đống rau cỏ nhai mãi này. Vừa thưởng thức ly cà phê nóng hổi xua mệt mỏi, anh đã giật mình bởi con nhện khổng lồ bám ngay thân cây. Quyết tâm phải kiếm được mồi đi săn, anh băm đôi một củ dại để bắt những con ấu trùng béo mập. Không có lựa chọn nào tốt hơn, anh thả con ấu trùng vào miệng nhai ngấu nghiến để bổ sung dinh dưỡng sinh tồn. Anh tiếp tục lùng sục đám lá cành quanh rừng, cố tìm ra loại cây dẻo dai để uốn cong làm cần câu cá. Ngửi thử mùi hương đặc trưng của chiếc lá vật được, anh chắc chắn đây chính là loại cây hoàn hảo để dùng. Chặt một cành cây nhỏ thẳng tắp mang về lều, anh bắt đầu tỉ mỉ buộc dây cước hoàn thiện cần câu tay. Phần ấu trùng vất vả tìm được này đem móc cẩn thận vào lưỡi câu, hy vọng sẽ dụ lũ cá dưới sông. Anh ra bờ sông kiên nhẫn thả mồi, chỉ mất một lúc đã kéo lên con cá nhỏ xíu tham ăn dính bẫy. Dù cá quá nhỏ chưa đủ nhét kẽ răng đói meo, điều này chứng tỏ dưới sông vẫn còn kha khá thủy hải sản. Tích cực quăng cần chớp lấy cơ hội, anh nhanh chóng tóm gọn đàn cá nhỏ nằm la liệt trên mặt chiếc lá xanh. Con được cả chục con cá bé làm chiến lợi phẩm, anh vác dao đi chặt cây cọ để nhen lửa làm bữa trưa. Vẫn lấy phần lõi trắng ăn nhai cho đỡ nhạt miệng, anh cố gắng duy trì thể lực cạn kiệt trong lúc chuẩn bị bếp. Nào ngờ lũ kiến đã đánh hơi thấy đàn cá, chúng kéo đến bò lồm ngồm hòng cướp mất bữa ăn thịnh soạn. Cây cú nhìn kiến tha mồi đi trước mắt, anh nảy ra ý định lấy cá nhỏ như thủy quái to hơn làm thức ăn. Anh móc hẳn một con cá nguyên vẹn lên lưỡi câu lớn, tự tin thả xuống dòng nước đục màu ven mép sông. Chờ đợi dã rời không thấy động tĩnh gì, anh thẫn thờ quay về lều ngẫm nghĩ lại kế hoạch sinh tồn tiếp theo. Tranh thủ sức lực còn lại đốn cây gỗ lớn, anh lo sạt lở hoặc giông bão sẽ làm sập chiếc lều mong manh. Lớp mái bằng cọ bắt đầu khô héo đi trông thấy, anh liền trải lá mới để đảm bảo đêm nay không bị dột ướt. Ngọn lửa tàn được anh kiên nhẫn thổi bùng lên, soi sáng và sưởi ấm khu trại quạnh hiu giữa khu rừng u ám. Xong xuôi công việc chắt vá can lều, Sander tự thưởng một buổi ngâm mình thư giãn thỏa thích dưới sông mát rượi. Hoàng hôn dần buông, anh mệt lử chìm vào giấc ngủ ngắn sau một ngày dài dốc sức mà chưa có bữa no. Trời tối mịt mù, anh nhai nốt lõi cọ khô khốc rồi nằm thao thức buồn bã bên ánh lửa bập bùng đang tàn. Sáng sớm hôm sau, anh bật dậy và đi ngay ra mép sông để kiểm tra những chiếc bẫy câu cắm từ chiều qua. Thất vọng tột độ vì chẳng bắt được con cá lớn nào, anh ngồi bần thần giữa dòng nước với vẻ đầy mệt mỏi. Bụng réo liên hồi đòi năng lượng, Sander chỉ còn cách tiếp tục hì hục chặt lõi cây ăn lót dạ qua cơn đói cồn cào. Anh lùng sục ấu trùng để móc vào chiếc câu con, kiên nhẫn thả mồi dụ bầy cá tép tham ăn quay trở lại. Lại một em cá nhỏ xíu dễ dàng dính mồi, nhưng anh quyết tâm thay đổi chiến thuật sang săn bắt con lớn hơn. Mang theo bộ cung tên dạo quanh rừng một hồi, anh quay lại mép sông cầm cần câu ngồi xổm thu mình chờ đợi. Đột nhiên lưỡi câu bị giật tung mạnh, anh phản xạ kéo vút lên chú cá nặng trịch đang giãy giụa tung tóe. Vui mừng như vừa bắt được vàng, anh vội xiên cá qua cành tươi để sửa soạn cho bữa ăn thịnh soạn nhất từ đầu chuyến đi. Trong lúc gác cá nướng chín dần trên ngọn lửa, anh lao xuống sông ngụp lặn để giải tỏa bớt chuỗi ngày căng thẳng. Vừa ngoi lên bờ câu thử thêm nhát nữa, một con quái vật thực sự đã dính mồi khiến anh sung sướng ngỡ ngàng. Đó chính là con cá piranha khổng lồ mang hàm răng sắc nhọn, chiến lợi phẩm đền đáp xứng đáng cho ngày thứ tư bùng nổ. Anh hân hoan làm thịt con cá lớn nướng thơm lừng, tự tin thắp sáng cả một đêm hoang dã bằng bữa tiệc xả láng. Được nạp căng năng lượng, anh ngâm mình dưới nước lúc nửa đêm tận hưởng khoảnh khắc thư thái vô cùng dễ chịu. Quay về lều, ánh đèn pin chói lóa lập tức thu hút hàng ngàn thiêu thân lao tới buộc anh phải phiền toái nhăn mặt. Bực bội vì lũ côn trùng quấy rầy mãi, anh vác cung lội ra sông soi đèn săn cá đêm như tay thợ săn chuyên nghiệp. Mũi tên xé gió lao xuống nước trúng ngay một con cá lấp lánh, sau đó anh còn tóm được cả con qua cạn. Mang qua về tiếp tục móc làm mồi câu, anh xít xoa than vãn khi nhìn đôi bàn chân trần bị côn trùng đốt chi chít. Quên đi đau đớn, anh đặt miếng thịt cá nướng sực nước mùi thơm lên lá xanh, cắn một nhát ngon lành đến tận óc. Bụng no nê thỏa mãn tột độ, anh thảnh thơi nằm ngả mình trên sạp, khép lại một đêm hoành tráng trong ánh lửa nướng. Bình minh ngày cuối cùng ló dạng trên cao, Sander dọn dẹp gọn gàng khu trại, sẵn sàng kết thúc thử thách sống còn. Anh bước lên chiếc xuồng đến đón, mỉm cười mang theo sự kiêu hãnh vì đã thực sự sống sót nơi Emerson khắc nghiệt. Chuyến sinh tồn bắt đầu bằng việc nướng thịt nguyên con. Hai người cùng nhau đi sâu vào địa hình núi đá. Cánh rừng quanh đây có khá nhiều thú rừng đi lại. Họ tỏ ra vô cùng tự tin vào kỹ năng của mình.
Hai anh em nhanh chóng bàn bạc kế hoạch đi săn, rồi men theo con dốc đi xuống tìm nguồn nước ngọt. Cái nắng chói chang khiến cả hai đổ mồ hôi nhễ nhại. Quãng đường đi qua vách đá treo leo vô cùng khó nhằn. May mắn họ tìm được một vũng nước nhỏ đọng dưới khe. Tay thợ săn nhanh chóng nhóm lửa đun sôi chỗ nước này. Trời dần tối, họ phải dọn một khoảng đất trống để nghỉ ngơi. Sáng hôm sau lại tiếp tục lên đường tìm kiếm thức ăn. Anh đầu bếp thử cắt nhánh cây mọng nước để luộc. Nhưng vị đắng chát của nó khiến anh nhăn mặt buồn nôn. Đêm đến chỉ biết cuốn chăn nằm co ro trên nền đất. Hôm sau, anh quyết định chặt ít lá thông rừng làm trà. Thức uống kỳ lạ này giúp cả hai lấy lại chút tỉnh táo. Họ tiếp tục tìm kiếm và phát hiện được thứ gì đó dưới gốc cây. Đó là mớ hạt dẻ rừng được đem về xen cùng nước đường. Món ăn vặt này cung cấp lượng calo cần thiết để duy trì sức lực. Cuối cùng họ cũng tóm được một con thú để nấu bữa mặn. Cả hai tự thưởng cho mình một bữa ăn hoành tráng nạp năng lượng. Sau khi ăn no nê, họ nhấp ngụm nước lấy lại tinh thần và vui vẻ rảo bước đi tìm bến đỗ mới cho hành trình. Đến bờ sông, tay thợ săn lập tức chuẩn bị đồ nghề câu cá. Anh lang thang quanh mấy tảng đá ven bờ để tìm mồi câu, rồi thuần thục quăng lưỡi câu ra giữa dòng nước lững lờ. Nhưng đợi mãi vẫn không có con cá nào chịu cắn câu. Trong lúc đó, anh đầu bếp may mắn hái được mỡ cổ dại. Lượng của này tuy nhỏ nhưng là nguồn vitamin cực kỳ quý giá. Thợ săn cuối cùng cũng tóm được cá và phi lê sạch sẽ. Thịt cá được lạng mòng chuẩn bị cho một bữa tiệc nướng. Anh đầu bếp pha chế thêm gia vị cho món ăn bớt nhạt nhẽo. Nước sốt chua ngọt được rưới lên thịt cá cháy xèo xèo. Vài con cá mập mạp bơi tung tăng lại lọt vào tầm ngắm. Thợ săn tranh thủ dựng thêm cái bẫy thòng lọng ở lối mòn, rồi tiếp tục trèo đèo lội suối để thăm bẫy ngày hôm sau. Anh mang về một ôm cành cây lớn để gia cố khu vực trại. Công việc tốn nhiều sức khiến mồ hôi túa ra ướt sũng áo. Quá nóng nực, anh liền nhảy xuống hồ nước ngâm mình giải nhiệt. Sau khi tắm mát, cả hai ngồi phơi nắng nghỉ ngơi trên tảng đá. Chẳng may thịt cá nướng quá lửa bị cháy đen thui cả mang. Thợ săn đành xách cung đi tìm con mồi mới để bù đắp. Nỗ lực không uổng công khi anh mang về một con gà rừng bự. Đầu bếp hào hứng chuẩn bị lá rừng để hầm con gà này. Lá nha đam dại được cắt ra dùng để bọc lớp ngoài miếng thịt. Họ đào đất để ủ con gà nướng trong hơi nóng suốt nhiều giờ. Thành quả là món gà hầm mềm rục ăn ngon nuốt lưỡi. Hành trình tiếp tục đưa cả hai sang một khu vực hoang vu khác. Nơi đây có núi non chập trùng nhưng khí hậu lại thay đổi thất thường. Đường đi đầy rêu phong và dốc đá trơn trượt khó lường. Tay thợ săn trượt chân ngã sóng xoài xuống rãnh nước đục. Chưa hết xui, một trận mưa to bất ngờ trút xuống tầm tã. Họ phải vội vã căng bạt dựng liều trú mưa đầy chật vật. Trời tạnh, việc đầu tiên là hứng nước suối đem đun sôi để uống. Sự mệt mỏi và lạnh giá bao trùm lên khu trại trong đêm vắng. Sáng dậy, anh thợ săn thu cung tên chuẩn bị cho chuyến đi mới. Trong lúc lang thang, anh bắt gặp cây nấm rừng đắt tiền mọc dại. Xa xa trên vách đá là đàn dê núi đang ung dung gặm cỏ. Thợ săn lén lút trèo lên vách đá để tiếp cận bầy dê từ phía sau, nhưng con dê cảnh giác đã chạy mất. Anh đành ăn cỏ dại cho đỡ đói. Về trại, anh bạn đầu bếp phàn nàn vì sự thất bại của buổi đi săn. Anh ta chán nản ngồi bệt xuống đất nhìn đống lửa leo lét. Đành dùng mớ hoa chuối dại và củ cổ mang về để nấu tạm. Sự thất vọng bủa vây khiến không khí giữa hai người trùng xuống. Quyết không bỏ cuộc, thợ săn lại lầm lũi vào rừng đầy sương mù. Lần này anh kiên nhẫn ngồi phục kích mồi dưới gốc cây thông. Đầu bếp ở nhà nấu nấm ăn tạm và nhổ thêm ít cỏ ăn được. Nhưng rồi có một con thú hoang xui xẻo lọt vào tầm ngắm. Tay cùng dâng cao, một mũi tên lao xe gió bắn trúng mục tiêu. Anh chạy tới chỗ con mồi gục ngã để kiểm tra chiến lợi phẩm. Đó là một con hươu lớn đủ để họ ăn no nhiều ngày liền. Thịt hươu được treo lên cây lột ra và xẻ thịt gọn gàng. Họ xẻ từng tảng thịt mang đi nướng xém cạnh thơm lừng. Hoàn thành nhiệm vụ, cả hai chuyển đến vùng đầm lầy nhiệt đới. Nơi đây tôm qua cá nhan nhản, tha hồ để họ cải thiện bữa ăn. Khu rừng ngập mặn còn có nhiều khỉ dại và lợn rừng đi lại. Họ trèo chiếc xuồng nhỏ len lỏi sâu vào những tán lá rửa nước. Đầu bếp tranh thủ đốn vài cây tre non để làm công cụ nấu nướng. Môi trường ẩm ướt khiến việc tạo ra lửa trở nên khó khăn hơn hẳn. Họ phải gom từng nhúm lá khô để mồi được ngọn lửa mỏng manh. Uống ngụm nước suối luộc, đầu bếp kiệt sức tựa đầu vào gốc cây. Thợ săn loay hoay buộc ống tre làm bẫy dưới nước để bắt tôm cá. Sự mệt nhọc bào mòn thể lực khiến đầu óc cả hai quay cuồng. Đen đủi hơn, chiếc thuyền của họ vô tình bị đắm chìm xuống nước. Họ phải vất vả nghiêng mũi thuyền tát nước để nó nổi lên lại. Để quên đi sự cố, họ khoe nhau nhúng rễ cây địa liền hái được. Cây gia vị này có mùi thơm đặc trưng giúp hải sản khử mùi tanh. Thịt qua được nhồi chặt vào trong thân tre để nướng trên lửa. Trong lúc chờ đợi, thợ săn lại đi thám thính khu vực đầm lầy. Anh làm thêm một cái lồng bẫy tre lớn định tóm lợn rừng. Chiếc lồng được gia cố chắc chắn và đặt ngay trên lối mòn. Tuy nhiên con mồi quá khỏe đã phá sập cửa bẫy chuồn mất. Thất vọng tột độ, anh thợ săn bật khóc nức nở như một đứa trẻ, rồi lầm lũi lấy cung đi săn dọc theo dòng sông tĩnh mịch. Đầu bếp thì cố gắng tìm cách chế biến bữa tối với mớ lá rừng dại. Anh nếm thử cổ dại nhưng bị vị chua lét làm tê rát cả lưỡi, đành chắt chút nước ngọt đọng trong ống tre ra uống tạm. Món qua nhồi ống tre nướng cuối cùng cũng chín thơm nức mũi. Tuy nhiên, cả một ngày trời chỉ câu được một con cá bé xíu. Họ thổi bùng ngọn lửa lên để nấu nốt mớ hải sản bắt được. Anh đầu bếp tựa lưng vào thân cây nhìn đăm chiêu vô định. Sự tĩnh lặng của vùng đầm lầy càng khiến sự chán nản dâng cao. Dù mệt mỏi nhưng họ vẫn biết cách an ủi nhau bằng sự hài hước.
Hai anh em bật cười sảng khoái và sắn tay tiếp tục làm việc. Họ sắn quần lội bùn moi móc thêm mấy con ngào to bự. Cái đó che thả dưới nước cũng thu hoạch được một nhúm tôm càng. Thợ săn đổ tôm ra và bắt đầu chặt nữa để đan thành mảng bè. Quả đá béo ngậy được nướng đỏ ầu trên tảng đá nóng rực. Họ hoàn tất nốt chiếc bè tre để chuẩn bị cho chuyến rút lui. Sáng hôm sau, cả hai thành thơi chống bè rời khỏi chốn hoang dã. Mở đầu chuỗi ngày sinh tồn là chiến lợi phẩm lợn rừng khổng lồ. Anh gánh lượng thịt và xương khổng lồ băng qua khu rừng rậm rạp. Để có nơi trú ẩn lâu dài, anh bắt đầu chặt cây dọn bãi. Một căn chòi tạm bợ được dựng lên giữa chốn hoang dã hẻo lánh. Nhưng để kiên cố hơn, những ống tre tươi được trẻ thành tấm mỏng. Tấm phên tre đan chéo nhanh chóng trở thành vách nhà vô cùng vững chãi. Mái nhà cũng được lập thêm nhiều lớp lá chuối để chống dột tạt. Hoàn thiện xong chỗ ngủ, anh tiếp tục đóng cọc làm khu vực bếp. Căn bếp nhỏ mang đậm chất rừng núi xẻ mài lá cọ treo leo. Nguồn thức ăn tiếp theo được nhắm tới bằng cách xếp đá chặn dòng suối. Ngay lập tức, anh tay không bắt được những con cá kẹt giữa khe đá. Cá được làm sạch rồi đem hầm nhừ cùng lá rừng trong chiếc nồi đất. Nhằm nuôi cá dự trữ, anh kỳ công đào hẳn một ao bùn nhỏ. Khu nhà ở giờ đây đã hoàn thiện với hàng rào lá cọ bao quanh. Chàng trai tiếp tục vào rừng chặt thêm gỗ và mây để làm đồ dùng. Những thân tre lớn được vác về chuẩn bị cho dự án nội thất mới. Dòng nước suối dẫn bằng ống tre giúp anh rửa mặt thư giãn sảng khoái. Lúc này, anh kiểm tra lại chiếc giỏ đan chuẩn bị đi đặt bầy cá. Cầm theo dao dựa, người đàn ông lách qua bụi rậm tìm vật liệu phù hợp. Dưới hốc đá, anh khéo léo đan những nan tre thành hình chiếc lồng bắt cá. Mồi nhừ được chuẩn bị đơn giản từ những con giun đất đào quanh đó. Cận cảnh nhồi mồi vào bẫy, mọi thứ đều thủ công nhưng rất sắc bén. Lồng bẫy sau đó được dìm xuống dòng suối chảy xiết chờ cá chui vào. Anh dùng thêm lá cây và tảng đá để ngụy trang kín chiếc bẫy dưới nước. Sáng hôm sau, anh lội suối kéo lồng lên và thu hoạch mẻ cá trê đầy. Những con cá trê còn sống khỏe mạnh được thả ngay vào ao bùn nhân tạo. Bữa trưa ngon lành với món cá hầm xoa dịu đi cơn đói mệt mỏi. Ăn no xong, anh quyết định tự đóng một bộ bàn ghế để sinh hoạt. Bắt đầu từ việc cưa các thân tre và gỗ tươi thành từng đoạn bằng nhau. Từng khớp nối được đẽo gọt tỉ mỉ để ghép vào nhau mà không cần đinh. Khung ghế dần thành hình, đòi hỏi sự chính xác tuyệt đối từ bàn tay thợ. Để ghế không bị lung lay, anh dùng dây mây buộc chặt các góc lại. Cảm giác ngồi trên chiếc ghế tự làm thật vững chắc và vô cùng thoải mái. Chiếc bàn đi kèm cũng nhanh chóng được đan mặt bằng những thanh tre trẻ mỏng. Không dừng lại ở đó, anh tiếp tục thiết kế thêm một chiếc ghế tựa dài. Phần lưng tựa nghiêng được gia cố cẩn thận để chịu được sức nặng cơ thể. Nằm ngả lưng giữa rừng trên chiếc ghế mới làm mang lại cảm giác cực chill. Tiếp đà sáng tạo, anh dựng hẳn một cột gỗ cao để làm chòi nghỉ mát. Hố chôn cột được đào sâu và nền đất chặt để đảm bảo độ cứng cáp. Các thanh giằng chéo lần lượt được ghép vào cột trụ tạo thành khung mái tre. Khung nóc chòi xòe ra như chiếc ông khổng lồ nhờ sự tính toán kỹ lưỡng. Những tàn lá cọ rừng được lập kín từ dưới lên trên che kín cả mái. Bữa tối ấm cúng được dọn ra ngay trên chiếc bàn tre dưới mái chòi mới. Vẻ đẹp tiện nghi của khu trại khiến anh tận hưởng khoảnh khắc bình yên tuyệt đối. Nhớ lại thời điểm anh vừa hạ gục được con lợn rừng to lớn. Trước đó, anh đã phải phát quang những thân cây đổ nát cản đường đi săn. Con đường rừng chắc chở không làm nản lòng người đàn ông đang tìm thức ăn. Chọn được vị trí đắc địa, anh hì hục đào một cái hố bẫy rất sâu. Miệng hố được các lưới tre mảnh và lót lá chuối làm bẫy ngụy trang. Lớp lá khô rác lên trên biến chiếc hố tử thần hòa mình vào mặt đất. Đêm buông xuống, anh rút về hang đá đốt lửa sưởi ấm và kiên nhẫn chờ đợi. Buổi sáng thức giấc, anh lập tức đi kiểm tra các điểm bẫy đã đặt hôm qua. Và may mắn đã mỉm cười khi một con lợn rừng béo mập sập bẫy hoàn toàn. Mất khá nhiều sức lực, anh mới kéo được chiến lợi phẩm khổng lồ này về suối. Lửa được nhen lên ngay trên bãi đá để thui sạch lông con lợn vừa bắt. Anh mổ bụng lợn, lấy phần ruột non đem rửa thật sạch dưới dòng nước suối chảy. Thịt lợn băm trộn lá rừng được dồn vào ruột để tạo thành những chiếc xúc xích. Khối lượng thịt quá lớn buộc anh phải gánh nặng chịu vai qua rừng. Về tới hang, toàn bộ thịt và xúc xích được treo lên giàn để hong khói bảo quản. Miếng thịt nướng bốc khói nghi ngút là phần thưởng xứng đáng cho anh. Giữa đại ngàn bao la, cuộc sống sinh tồn giờ đây đã hoàn toàn nằm trong tay.